Chào mừng các bạn đến với kênh handmade của nhà Buka Snow. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn về những mũi móc cơ bản trong đang móc len. Trước hết thì chúng ta sẽ tìm hiểu về len và kim móc. Thì trên thị trường có rất là nhiều loại len. Hiện nay thì các bạn có thể mua ở trên cả các sàn thương mại điện tử hoặc là đến cửa hàng để mua. Thì việc lựa chọn len và kim thì nó chỉ có một nguyên tắc cơ bản nhất, đó là với sợi len bạn có thể lựa chọn sợi len và kim có kích thước là gần bằng nhau. Ví dụ như ở đây kim của mình có kích thước là 2.5 mm. Đầu kim 2.5 mm này là cái kích thước của đầu kim. Thì mình có sợi len của mình sẽ phù hợp với kim này là sợi len có kích thước là 2 mm. Cho nên cái nguyên tắc ở đây đó là sợi len và đầu kim sẽ chênh lệch nhau khoảng 0.5 hoặc là cho đến 1. Với các bạn mà mới tập móc thì các bạn có thể mua kim 2.5 hoặc là kim số 3. Như vậy thì với những loại kim và len như vậy thì các bạn có thể móc những cái sản phẩm nó phù hợp và nó có cho cái độ tinh xảo cao hơn là những cái len và kim nó không phù hợp với nhau. Việc mua len thì các bạn có thể hỏi người bán hoặc là các bạn lựa chọn theo tiêu chí mà mình hướng dẫn ở trên. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những mũi móc đầu tiên. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cầm len và cầm kim. Thì ở tay bên trái của mình thì mình sẽ cầm sợi len và tay bên phải thì sẽ cầm kim. Việc cầm len thì chúng ta sẽ để tay như thế này, bàn tay của mình như thế này, và mình sẽ để sợi len qua ngón áp út, vòng qua ngón áp út và để lên ngón trỏ và kéo gặp hai ngón áp út và ngón út lại, và tay cái giữ cọng len như thế này. Tay phải thì mình cầm kim. Việc cầm kim thì tùy theo mỗi người, nhưng mà với bạn tập với cái thói quen dần dần thì bạn sẽ biết cách điều chỉnh cái tay của mình như thế nào để mà mình cảm thấy thoải mái nhất khi mà mình thao tác móc len. Ở đây thì mình sẽ cầm như thế này, mình hướng dẫn lại. Ở đây là tay phải như thế này, mình sẽ để kim vào tay, giữ bằng hai ngón trỏ và ngón giữa tay, ngón tay cái thì đặt lên thân kim. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những mũi đầu tiên. Thì trước hết là mình sẽ tạo một cái nút thắt. Thì cách tạo nút thắt như sau. Đặt kim ở phía dưới len, giữ len vào, xoay một vòng. Xoay một vòng và mình sẽ dùng ngón cái để giữ cái đầu nút này lại. Và mình kéo chỉ. Và là mình tạo được một nút. Nhưng mà cái nút này mà khi mình tạo ra thì nó sẽ có cái lỗ rất là to. Như vậy thì để kéo cái lỗ này nhỏ lại, mình sẽ sử dụng ngón tay trỏ của mình là mình điều chỉnh cái len này. Đây, mình rút lại. Thì cái lỗ tạo thành nó sẽ nhỏ lại như thế này. Như vậy thì nút thắt đầu tiên mình khởi tạo nó nhỏ vừa với cái kim này để tạo nên một cái sản phẩm có cái độ tinh xảo hơn. Và bây giờ từ cái nút thắt này mình sẽ bắt đầu móc những cái mũi đầu tiên là mũi bính. Ở mỗi sản phẩm thì mũi bính nó là cái mũi khởi tạo, mũi ban đầu của một sản phẩm với cái chiều dài và chiều rộng. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách móc mũi bính. Móc mũi bính như sau. Mình sẽ kéo chỉ qua cái lỗ này một lần là một mũi bính. Kéo chỉ lần nữa là 2. Thì khi mà bạn kéo chỉ, việc mà mình kéo chỉ nó sẽ không có giúp cho cái mũi này nó đều. Nó sẽ mũi to, mũi nhỏ. Ví dụ như thế này, mình kéo chỉ qua là mũi nó to. Thì mình vẫn sử dụng cái ngón trỏ này. Đó, khi mình nghịch chỉ là nó kéo dài ra. Ngón trỏ này mình có thể thu nhỏ cái mũi bính này lại vừa với cái ý muốn của mình. Đó. Và bây giờ tiếp tục nha.
lấy chỉ kéo qua, lấy chỉ kéo qua, lấy chỉ kéo qua. Thì bây giờ trên tay mình hiện giờ là có 1, 2, 3, 4, 5 và 6 mũi bính. Với những cái sản phẩm của các bạn thì các bạn sẽ dựa vào cái số mũi bính này mà mình muốn khởi tạo ban đầu đó, mình tạo bao nhiêu, ví dụ như 10 mũi bính thì hiện giờ đó là 6 mũi rồi, rồi mình sẽ móc thêm 4 mũi nữa, đó là 4 lần kéo chỉ nữa. Đây, kéo chỉ 1 lần, kéo chỉ 2 lần, kéo chỉ 3 lần và kéo chỉ 4 lần, thì là mình được một cái dây 10 mũi bính. Ok. Tiếp theo là mình sẽ móc các mũi đơn. Thì mũi đơn được tạo thành từ dây bính đầu tiên. Lúc nãy là mình đã móc dây bính đầu tiên với 10 mũi bính. Một mũi đơn có chiều cao bằng một mũi bính, cho nên là với cái mũi dây này mình đã móc 10 mũi rồi nè. Thì bây giờ mình sẽ lên thêm một mũi là cái chiều cao của mũi đơn, và mình bắt đầu móc mũi đơn. Mũi đơn sẽ móc như thế này. Mình sẽ đâm kim vào phần dây phía trên của mũi bính. Đây, đâm kim vào dây. Mình sẽ kéo chỉ qua phần dây đó. Trên kim hiện giờ có 2 dây. Và mình sẽ móc chỉ và kéo qua cả 2 dây. Như vậy là đã tạo thành một mũi đơn. Tiếp theo, mình sẽ lặp lại cách móc như vậy để tạo được 10 mũi đơn cho dây này. Đâm kim vào lỗ, móc chỉ qua. Trên kim có 2 vòng dây và mình sẽ kéo chỉ qua 2 vòng dây này, tạo thành mũi đơn thứ hai. Tiếp tục nhé. Đâm kim vào lỗ, kéo chỉ qua hết 2 vòng kim. Tiếp tục nhé. Và như vậy thì các bạn cứ lặp lại thao tác này, đưa kim vào lỗ này và kéo chỉ qua. Cứ lặp lại thao tác này cho đến hết dây bính ban đầu mình tạo, thì là mình đã tạo được một dây mũi đơn như thế này. Này mình sẽ làm nhanh một tí. Đây. Sau khi mà mình móc xong thì mình có 10 mũi đơn. Mình có thể đếm được mũi đơn nè, mỗi một cái khoảng cách như thế này. Mỗi một khoảng cách như thế này là một mũi đơn. Đây, khoảng cách này là một mũi đơn. Này bạn có thể thấy. Ok. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc mũi nửa kép. Thì bắt đầu móc mũi nửa kép thì mình cũng phải tạo dây bính như thế này, là dây bính này nó gồm có 10 bính. Một mũi nửa kép thì có chiều cao là 1,5 bính. Thế 1,5 bính thì mình móc như thế nào? Đây bây giờ là đã là 10 mũi bính này. Mình sẽ giữ bính này. Giữ bính này để hồi mình móc nè. Thì mình sẽ lên thêm một bính. Và mình sẽ kéo hơi dài một tí. Mình kéo hơi dài một tí để nó được 1,5 bính. Thì mình sẽ ngoắt chỉ và đâm kim vào cái lỗ của dây cạnh trên này. Nè, đâm kim vào đây. Sau đó ngoắt chỉ kéo qua. Thì kéo qua như thế này rồi mình giữ đây. Mình sẽ dùng ngón cái để giữ đây. Rồi mình lại ngoắt chỉ một lần nữa và kéo nó qua hết 3 dòng chỉ trên kim. Là mình được một mũi nửa kép. Giờ mình làm lại ha. Ngoắt chỉ nè. Đâm kim vào cái lỗ này. Kéo chỉ qua.
mình có 3 vòng chỉ trên kim. Sau đó mình sẽ ngoắt chỉ để kéo qua hết trên 3 vòng chỉ này. Đó. Mũi thứ hai. Rồi, mình làm lại. Ngoắt chỉ, đâm vào lỗ này, kéo chỉ lên. Sau đó mình giữ lại và mình lại ngoắt chỉ để kéo qua hết 3 vòng chỉ trên kim. Đó. Ngoắt chỉ, đâm vào đây, kéo chỉ lên. Đó. Và kéo hết qua 3 vòng chỉ. Đó. Thì mình cứ lặp lại như vậy để móc mũi nửa kép. Đấy. Kéo chỉ lên, giữ đây, ngoắt chỉ, kéo hết 3 vòng. Ngoắt chỉ, đâm kim, lấy chỉ và lấy chỉ kéo qua hết 3 vòng. Đó. Như vậy, mình cứ lặp lại những cái thao tác như thế này để tạo thành các mũi nửa kép cho đến hết dây bính ban đầu thì mình sẽ tạo được là 10 mũi nửa kép. Đấy, như thế này. Đây. Đó, sau khi là mình đã tạo xong 10 mũi nửa kép để các bạn nhìn đấy. Đây, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 và mũi này là mũi cuối cùng là số 10. Đó. Tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn mũi kép, là mũi kép 4 mũi cơ bản ban đầu mình học đó là mũi bính, mũi đơn, mũi nửa kép và mũi kép. Thì bây giờ là mũi cuối cùng là mũi kép. Đầu tiên vẫn là phải tạo một dây bính. Muốn tạo một cái sản phẩm nào thì trước hết vẫn là phải tạo dây bính ban đầu. Đây, ví dụ mình đã tạo một dây bính như thế này thì mũi kép nó sẽ có chiều cao là bằng 2 bính. Thì ở đây là cái mũi bính cuối cùng của mình sẽ bắt đầu lên 2 bính. Lên 2 bính. Và bây giờ bắt đầu móc mũi kép. Mình sẽ ngoắt chỉ. Cách ngoắt chỉ giống như mũi nửa kép vậy đó. Sau đó là mình vẫn đâm vào cái lỗ này. Đây, mình lên 2 bính rồi, chân cuối cùng nè. Ở đây, chân này mình giữ nè. Rồi, mình sẽ đâm vào cái lỗ này. Mình sẽ kéo chỉ qua. Đây. Như thế này. Rồi, sau đó mình sẽ giữ ở đây. Và mình lại tiếp tục ngoắt chỉ này. Và đi qua. Ở đây mình có 3 dòng chỉ trên kim. Sau khi mà mình ngoắt chỉ, mình sẽ kéo qua 2 dòng chỉ ở phía đầu kim này. Đây, mình sẽ kéo qua 2 đầu chỉ này. Đây. Như thế này là mình sẽ còn 2 dòng chỉ trên kim. Và mình sẽ tiếp tục ngoắt chỉ. Và kéo qua hết. Như vậy là mình đã tạo thành một mũi kép. Thì bây giờ tiếp tục là mình sẽ tạo những cái mũi kép tiếp theo cho đến hết dây bính này. Mình làm lại nha. Ngoắt chỉ, đâm vào lỗ này và kéo chỉ qua. Đó. Sau đó là còn 3 dòng chỉ trên kim. Mình sẽ kéo chỉ qua hai đầu mình sẽ kéo chỉ qua 2 dòng chỉ ở phía đầu kim. Đây. Chỉ kéo qua 2 dòng. Đấy. Giữ lại một vòng. Đây. Rồi, mình sẽ ngoắt chỉ tiếp và kéo qua 2 vòng tiếp theo. Đó. Mũi kép thứ hai. Làm lại nha. Ngoắt chỉ nè. Đâm vào lỗ. Kéo chỉ lên. Đấy. Và khi mà các bạn thao tác thì các bạn sử dụng cái ngón cái của mình để mình giữ cái sản phẩm như thế này nè, để cho nó không có bị chịch đi hoặc là nó bị cao thấp ấy. Đó. Rồi xong. Đây có 3 dòng chỉ trên kim nha. Mình sẽ ngoắt chỉ.
đi qua 2 vòng, còn lại 2 vòng, tiếp tục móc chỉ và đi hết. Và bây giờ tiếp tục nha, móc chỉ này đâm vào lỗ này, kéo lên, sau đó giữ lại, móc chỉ, đi qua 2 vòng, dừng lại đây, quầy móc chỉ, đây kéo qua hết nè. Như vậy là mình đã tạo được các mũi kép từ một dây bính ban đầu. Thì tùy theo sản phẩm mà các bạn sẽ móc mũi đơn hay là mũi nửa kép hoặc là mũi kép. Thì ban đầu hết là các bạn phải tập nhuần nhuyễn các thao tác này, tạo những mũi cơ bản trước. Từ đó thì khi mà các mũi cơ bản của các bạn mà nó đã đều tay, nó không có mà mũi cao mũi thấp á, thì lúc đó các bạn tạo một sản phẩm thì sản phẩm nhìn sẽ rất là đẹp. Cho nên là các bạn cố gắng kiên trì nha. Chúc các bạn thành công.